Coi review phim bên Trung Quốc sao thấy nó cha mẹ chủ tịch, cha mẹ giả nghèo thử lòng con cái. Còn ông già mình giả nghèo cái gì mà lâu dữ ta. Bên Trung Quốc là cứ hết học, con hết học cái là nó công bố thân phận rồi. Còn ông già mình cái gì đâu, 20 mấy gần 30 tuổi rồi, còn vẫn giả nghèo. Lo công bố thân phận sớm đi chứ, để mình còn trả, mình còn tiêu tiền được chứ. Hay là thấy mình chưa đủ trưởng thành ta. Quá nhỉ. Mình làm ăn cỡ này, lo lao động cỡ này, thể hiện cỡ này, ông vẫn còn giả nghèo. Lo công bố thân phận sớm vậy để mình còn trả, mình còn có sức mình tiêu tiền chứ. Lúc mình già 40-50 tuổi rồi mới công bố thân phận thì lúc đấy mình già cha rồi, sức đâu mà mình gái gú cả. Quái nha. Già lạ nha. Bông thì bắt ngắt. Nó có bông xuống rồi. Mình sẽ